Đây là một cái thùng máy, một vị khách ở xa gửi cho mình. Coi mã men là gì? X540LG. Đã hoàn thành xong cái máy Acer. Còn cái men Acer này để mình kiểm tra coi xem bị gì ha. Sẽ cấp nguồn vào dòng 0.04, kích nguồn thử xem. Không kích nguồn được, mình sẽ mở ra luôn. Cáp đã mở ra sẵn rồi, mình sẽ gắn cáp phím này ha. Cấp lại nguồn, kích nguồn. Không có tác dụng gì hết. Sẽ mở cái men này ra để mình kiểm tra. Đây, cáp van, cáp lo. Vị trí này còn một con ốc, mình sẽ tháo ra luôn. Kiểm tra sơ bộ thì chưa thấy dấu hiệu gì đã sửa chữa. Giờ mình sẽ để cái bộ này sang bên, tiến hành vệ sinh men. Vệ sinh xong có phát hiện đây, có dấu vô nước nha cả nhà. Mình sẽ zoom cận cảnh cho cả nhà xem. Đây, có dấu vô nước ngay vị trí này ha. Bây giờ trước tiên mình sẽ vệ sinh. Cái này, ngay chỗ này nó bị vào nước nè. Bây giờ mình sẽ cấp nguồn vào để mình đo nha. Chiếc này có 2V3, đây 1V7. Kiểm tra cái nguồn đầu vào nè. Đây nguồn 19V vào. Xem ở đây phép, đây có qua 19V và qua đây có 19V. Mình kiểm tra coi 19V có vào trong main board không. 19V có vào trong main board. 9V có. Mình kiểm tra nguồn 3V 5V là có không. Đây tại sao đây có nguồn chỉ có 2V và đây không có nguồn. Để mình đo nội trả thử xem. Không vấn đề gì. Bây giờ mình sẽ kiểm tra điều kiện của IC sạc này ha. Đang kiểm tra nguồn in xem có không. Đây in sao chỉ có 1V8 thôi. Nên mình sẽ kiểm tra cái đường in coi. In tại chân 20. Đây, đường in có 19V. Kiểm tra đường ACDS 2V5 có ok. Kiểm tra AC ok.
có 3V. Đây, điều kiện của IC sạc là đủ ha, tiêu chuẩn ổn. Rồi bây giờ mình sẽ kiểm tra phía bên đây. Đường nguồn 3V hiện tại bây giờ chỉ còn có 2V thôi. Đường nguồn 5V thì chưa mở, nè, sau khi kích nguồn nó mới mở. Hiện tại là cũng là 3V on quay nè, bây giờ nó sụp còn 2V thì mình nhờ IC 3V 5V này lỗi. Giờ mình sẽ tiến hành mình thay thế IC 3V 5V này nhé cả nhà. IC 3V 5V có tên là 1589Q. Bây giờ mình sẽ tiến hành mình thay thế IC 3V 5V này nha. Bây giờ mình sẽ kiếm IC để mình thay thế. Đây mình đã tìm được con IC để mình thay thế ha. Đây con UB 1589Q. Tiến hành mình sẽ thay thế vào trong mainboard này. Để mình kiểm tra vị trí chân. Này vị trí chân số 1 là ngay chỗ này. Để xe đúng theo chiều ha. Bây giờ mình sẽ tiến hành mình khò mình thay thế. Trong quá trình em thay thế em di dời cái máy quay của em á cho sát em quay cận cảnh. Quá trình em thay IC nhưng mà cuối cùng em quên một điều sai lầm là em quên bấm máy, đã bỏ qua cái khúc mà em đã hàng IC 3V 5V này vào. Đây là con IC, đây là IC trong men, và con bên đây là em đã thay thế vào rồi nè. Giờ em sẽ tiến hành em vệ sinh nha. Giờ em sẽ kiểm tra những cái chân này mình thay thế nè, có dính vào sát hết không. Bên đây tốt, ok rồi, 4 bên ok hết nha cả nhà. IC đã đóng ok rồi. Sau khi thay IC 3V 5V mình sẽ tiến hành mình cấp nguồn vào mình đo ha. Máy hiện tại là ăn dòng 0.29, 0.27, 26. Vậy là men hoạt động rồi cả nhà ơi. Bây giờ mình sẽ đo coi. Đây 3V có, 5V có. Đây nguồn gam 1V3. Nguồn VGC. Đây nguồn CU lên 1V5. Ok, hoạt động nha cả nhà. Đây là cuộn sạc pin nè. Không có pin thì không có nguồn. Nó nguồn hiện tại nguồn thấp, nó chỉ có 0.9 thôi. Bữa trước có ông anh em hỏi mình á, là cái cuộn sạc pin này nó đo có nguồn không, mình nói là thông thường là do là phép nó tự dẫn thôi. Nguồn bao nhiêu đó là tự con phép nó dẫn, rồi IC khiển ra được bao nhiêu thôi. Bây giờ mình sẽ rút nguồn ra nha, và mình gắn cái dây cáp màn hình vào, mình xem coi cái men này có xuất hình hay không. Mình gắn cổng quay ra trước ha, cấp nguồn vào thì mainboard nó sẽ tự kích nguồn. Ok, men lên hình nhé cả nhà. Dòng này là con i3 thế hệ 5 và RAM onboard là 4GB. Ok, lụm nha cả nhà. Vậy là mình đã sửa được cái men này luôn rồi nhé. Giờ mình sẽ rút nguồn ra, còn gắn vào trong cái mainboard thử rồi. Và sẵn đây mình sẽ thử cái cổng HDMI luôn. Đây, mình sẽ cấp nguồn vào. Cấp nguồn thì sẽ tự kích nguồn nha cả nhà. Đây là HDMI này sao không xuất hình được. Mình sẽ tiến hành mình vệ sinh cái cổng nha. Vẫn không có tín hiệu. Đây, mình sẽ rút nguồn ra và mình cấp vào lại. HD không thấy xuất hình này nhé cả nhà. Trong đó không thể xuất hình này. Màn hình nó không có tín hiệu gì hết ha, hoàn toàn không tín hiệu gì hết. Khả năng là cái HDMI này nó vào trong Windows rồi nó mới xuất hình được rồi. Mình sẽ gáp mainboard này lại vào máy nha cả nhà. Đây là cái bộ cổng phụ nè, cổng chuyển đổi nè. Mình gắn sai rồi, gắn ngược gì mới đúng nè. Kiểm tra có đúng hết chưa. Ok, hoàn toàn khớp đúng nha cả nhà. Giờ mình sẽ gắn vào ha. Sẽ gắn cái jack fan này vào, gắn jack lo vào,
Em sẽ vặn lại ốc. Máy của khách gửi thì không có ổ, em sẽ gắn cái SSD của em vào để em test thử. Và đừng quên gắn lại cái miếng cách điện này nhé cả nhà. Cái miếng cách điện này vị trí nãy có một cái lỗ ốc ngay chỗ này thiếu một con ốc rồi, thì em mượn tạm con ốc lại ca. Gắn lại cái bằng phím và con chuột của khách để em thử luôn. Mình phản hồi với Asus nha. Asus thiết kế toàn là máy gắn cáp và rất là khó không à. Làm như thông dụng như những hãng khác, người dùng ta thay thế, người ta gỡ ra rồi cho nó dễ. Còn thiết kế toàn là khó khó không à. Rồi mình sẽ gắn cái dây Vega của mình vào. Và sau đó mình sẽ cấp nguồn. Cấp nguồn thì sẽ tự kích nguồn. Và mình xem cái pin mình nó có nhận được cái main này hay không nữa. Đang vào Windows luôn nghe cả nhà. Mình xem thử cái Windows mình nó có chịu nhận không. Bàn phím bị lỗi nha cả nhà. Đây bàn phím đây, em bấm nó không nhận chữ nào hết luôn rồi. Không biết cái nút nguồn này còn hoạt động được không. Mình sẽ tiến hành em tắt máy. Em xích đầu máy ha. Bây giờ em sẽ nhấn nút nguồn rồi, thử xem cái nút nguồn này. Ủa cho tắt máy mà sao reset lại. Em ấn giữ nút nguồn xem coi có tắt máy được hay không. Nút nguồn cũng không tác dụng nha cả nhà. Rồi, để bây giờ em sẽ liên hệ với khách hàng gửi cái máy này để mình hỏi ý kiến xem như thế nào. Vừa liên hệ với anh chủ máy này và anh nhờ mình là độ luôn công tắc cho anh ấy. Có thể là cái máy này về anh cắm màn hình ngoài anh sử dụng rồi, nhưng phím này hư rồi, đâu có kích nguồn được đâu. Giờ mình sẽ làm thêm công tắc nguồn cho anh ấy. Rồi mặt bàn phím đáng lẽ mình tính là làm đây ngay nút nguồn luôn cho nó thích hợp, nhưng mà thấy dưới cái mặt nhôm này, hoặc mình cắt bỏ, mình bỏ cái mặt nhôm mà luôn. Nhưng mà sau này lỡ khách hàng người ta cần thay thế cái bàn phím, người ta sử dụng lại rồi không mặt nhôm này thì nó cũng kỳ lắm. Mình sẽ thay, mình độ nút nguồn ngay cái nút này ha. Nếu mà muốn đúng đẹp là phải độ ngay nút này, độ ngay này thì bắt buộc mình phải bỏ cái miếng này mới được. Tại mình hàn câu dây ra để cái miếng này vô thì nó sẽ đội cái dây lên. Và cái nút này mình tháo ra thì cái chân nó rất là nhỏ, độ công tắc vô nếu mà giữ cho có cái nút để nhấn thì nó hơi khó, nên mình đã quyết định mình thay thế cái nút nguồn vào ngay chỗ này. Và để xác định cái nút kích nguồn trên mainboard này ngay vị trí nào thì mình mở cái bao wheel lên của cái sơ đồ của cái main này. Cái chân kích nguồn là chân bìa cuối cùng phía bên này luôn. Theo cái sơ đồ thì là ký tự là chân 26, cái này là 26 chân, là chân bìa cùng bên tay trái mình nha. Nên mình sẽ cấp nguồn vô vào cho cả nhà xem và mình đo. Cấp vô nó tự kích nguồn, lý do là không pin. Mình sẽ đo này, chân bìa cuối cùng này có 3V, độ nút nguồn thì bắt buộc em phải mở cái nút này lên. Đây, vị trí đây cũng hơi bụi, vệ sinh cho sạch ha. Tiếp đến mình sẽ lấy cái nút này, cái nút cao su nè, nút đàn hồi đó mình sẽ lấy ra luôn. Mình sẽ độ, mình lấy một công tắc để vào đúng vị trí này luôn. Rồi, hợp lý nha cả nhà. Đó, rất là vừa luôn. Còn cái nút kích nguồn mình gắn bên đây thì không thể vừa được, nó sẽ to hơn. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành em câu dây em hàn vô nha cả nhà. Đây công tắc đây, em đã hàn dây vào ha.
Giờ em sẽ đưa cái đường dây này vào trong cái lỗ này đó. Ở đây có cái lỗ này thông với bàn phím mặt dưới nè, thấy không cả nhà, nó cho nó tiện nó gọn luôn. Rồi bây giờ em sẽ đưa sợi cáp này vào trong cái khe của cái bàn phím. Em sẽ đưa vào. Hay đây thấy không nha cả nhà, nó thông ra ở mặt phía sau nè. Em sẽ rút vào để xem cái công tắc này vừa không, thì chắc chắn là vừa rồi. Thấy hợp lý không nha nhà. Giờ muốn nhanh để cố định cái công tắc này thì em sẽ dùng keo 502 cho nhanh ha. Em cho một ít keo 502 vào vị trí này, ít thôi nha cả nhà. Rồi bây giờ mình sẽ để công tắc vào đúng vị trí nha, theo đúng vị trí mình mong muốn. Ăn giữ chờ cho keo khô cho nó dính lại. Dùng keo 502 là nhanh khô nhất. Về phía mặt bên đây em kiểm tra chắc là tiện lợi. Mình sẽ cố định cái vị trí dây này lại để nó không có bị cắn vô cái miếng nhôm nè, lâu ngày nó bị đứt. Em sẽ không có gặp bẻ liền, em sẽ cho nó dư lên chút xíu rồi và em sẽ dán keo lại. Keo để cố định vị trí lại. Bàn phím này hiện tại cũng không sử dụng luôn, em sẽ dán cái cáp bàn phím vào luôn cho nó gọn, nó không có vướng. Đây, đầu dây bên đây em bắt đầu em cũng tước ra luôn nha. Rồi em cho một ít mỡ hàng, em sẽ hàn chì hai cái đầu dây lại. Giờ em sẽ lấy cái main board lên. Có cái miếng keo cách điện, em chỉ sẽ lòn qua cái miếng keo cách điện này luôn. Giờ em sẽ bôi một ít mỡ vào cái chân socket này ha. Rồi tiếp đến em sẽ kiếm vị trí mát, em hàn cái chân mát. Em sẽ đây có con tụ này, em sẽ hàn vào con tụ rồi luôn. Trên vị trí chân này không thông mát không, không thông. Rồi vị trí chân dưới là thông mát ha, rồi em sẽ hàn vào chân dưới này ha. Em sẽ hàn ha. Đây, một chân em sẽ hàn vào vị trí cái socket ha. Đã dính. Tiếp tục em hàn cái sợi dây vào mát của cho chỗ vị trí con tụ ha. Xong em sẽ vệ sinh liền. Sau khi em hàn xong bây giờ em sẽ dán cái miếng keo vào lên luôn để em cố định, em giữ cố định vị trí cái dây. Hoàn thành nhé cả nhà. Bây giờ em sẽ hạ cái miếng cách điện này xuống. Em lật cái mặt bàn phím là đúng vị trí. Rồi em sẽ gắn cái cáp chuột ha. Bây giờ em sẽ cấp nguồn vào em thử. Cấp vào lần đầu thì tự kích nguồn. Máy đã hoạt động nha cả nhà. Giờ em sẽ thử ấn cái nút nguồn xem có tắt ra được hay không. Tắt ha. Hiện tại là máy ăn dòng là 0.02A. Giờ em sẽ kích nguồn lại. Ok, hoàn thiện nha cả nhà. Em thử tắt nguồn rồi, ấn giữ nút nguồn, tắt nguồn, kích để mở nguồn. Quá nhạy rồi cả nhà, quá hiệu quả.
Và muốn lại như cũ thì em sẽ lấy lại cái nắp cao su nè, cái nắp đàn hồi nè, sẽ để vào đúng vị trí lại ha, và em gắn lại cái nắp của cái phím. Đó, hoàn thiện cả nhà, đẹp rẻ. Giờ em sẽ nhấn kích nguồn nè. Đó. Máy đã lên hình, bây giờ em sẽ tắt kích nguồn để tắt nè. Em cho cả nhà xem ha. Giờ em sẽ tiến hành kích nguồn. Đây, máy hoạt động lên hình nha cả nhà. Máy lên hình. Bây giờ em sẽ nhấn cho tắt nguồn. Quá ok luôn cả nhà ơi. Giờ mở nguồn. Tắt nguồn. Đó, cả nhà nhấn cái giống em không? Nghe cái tiếng không? Âm thanh à. Lên hình. Tắt nguồn nghe tiếng nè. Công tắc nghe tiếng là im tai cả nhà, bao luôn tất cả những cái máy, những cái hãng khác luôn, tất cả các máy luôn, không có máy nào mà được công tắc nó nhạy mà cái âm thanh nó kêu như vậy, tách tách kiểu này. Hoàn thành. Ok, bây giờ anh sẽ rút nguồn ra rồi mình ghi đánh dấu lên ha. Đây, mình sẽ cắt miếng keo giấy vừa với cái nút. Mình xem coi cái nào. Cái này em ghi làm dấu cho anh chủ máy thôi. Em sẽ dán lên cái nút để làm dấu cho anh ấy. Đây, em sẽ ghi cho anh ấy luôn. B W R, ký hiệu của Bover. Đấy, vậy là còn gì nữa đâu. Để bây giờ mình sẽ liên hệ anh ấy và xin thông tin về địa chỉ anh ấy và mình ship về thôi.